Xin chào các bạn. Bạn có từng kể với ai đó là mình đang giao dịch Forex không ạ? Câu nói phản hồi mà hầu hết các trader đều nghe đó là Forex chẳng khác gì cờ bạc. Nghe xong bạn cảm giác thế nào ạ? Bạn có còn tin vào con đường mình đang lựa chọn hay không? Phản ứng với nó thì có người rất là tức, có người thì lại cười, có người lập tức mở điện thoại nạp thêm tiền để chứng minh điều ngược lại. Nhưng hãy thử nghĩ xem, nếu hai người cùng giao dịch Forex, một người đều đặn kiếm lợi nhuận nhiều năm, người còn lại cháy tài khoản mỗi tháng, liệu vấn đề nằm ở thị trường hay là nằm ở cách họ giao dịch ạ? Trong video hôm nay chúng ta sẽ cùng trả lời câu hỏi Forex có phải là cờ bạc hay không? Và quan trọng hơn, khi nào Forex biến thành cờ bạc? Hãy cùng theo dõi đến cuối video để tìm kiếm câu trả lời nhé. Nó sẽ rất hữu ích cho tư duy giao dịch đấy ạ. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Muốn trả lời câu hỏi Forex có phải là cờ bạc hay không ấy, thì trước tiên chúng ta phải hiểu cờ bạc là gì. Hiểu đơn giản ấy, cờ bạc đó là việc đặt tiền vào một cái kết quả có tính may rủi và kỳ vọng kiếm lợi nhuận chủ yếu dựa trên sự ngẫu nhiên. Ví dụ như là trò chơi xúc xắc hay là máy đánh bạc. Người chơi gần như không có khả năng tạo ra lợi thế dài hạn. Yếu tố quyết định chủ yếu là xác suất và may mắn. Với thị trường Forex thì nó hoàn toàn khác. Đây là thị trường giao dịch ngoại hối lớn nhất thế giới. Ở đó có các ngân hàng, quỹ đầu tư, doanh nghiệp, nhà tạo lập thị trường, các trader cá nhân. Giá không di chuyển chỉ vì vận may mà vì cung và cầu, dữ liệu kinh tế, chính sách tiền tệ, dòng tiền và kỳ vọng của thị trường. Nói cách khác, Forex là một thị trường tài chính, không phải là một trò chơi may rủi được thiết kế sẵn. Có rất nhiều người giao dịch Forex theo cách một con bạc. Ví dụ khi họ mở biểu đồ thì giá tăng thì lập tức mua, không có phân tích, không đặt stop loss, không có kế hoạch và không biết là mình đang làm gì. Trong thực tế, giao dịch Forex là một kỹ năng tài chính, giống như là bác sĩ, kỹ sư hay là lập trình viên. Không ai trở thành chuyên gia chỉ sau vài tuần học tập. Với trader cũng vậy, bạn cần phải có thời gian học tập và trải nghiệm ở trên thị trường. Quá trình giao dịch, bạn hãy thử tự kiểm tra. Nếu bạn thường xuyên làm những điều sau, rất có thể bạn đang giao dịch theo kiểu đỏ đen. Dấu hiệu thứ nhất đó là không có kế hoạch giao dịch. Bạn vào lệnh vì cảm thấy, tức là các bạn cảm giác thị trường di chuyển như thế nào thì các bạn sẽ giao dịch như vậy. Nhiều bạn ấy, sáng ra vừa mới thức dậy khỏi giường, mở luôn điện thoại lên, nhìn vào chart, thấy giá đang tăng, mua luôn mà họ không cần tính toán gì. Chưa kịp nghĩ xem là mình sẽ đặt stop loss như thế nào. Nếu giá đi ngược xu hướng thì sẽ xử lý ra làm sao. Và nếu như nó đi đúng hướng thì chốt lệnh như thế nào. Thực sự đó là một cái hành động rất là nguy hiểm. Nó có thể là khởi đầu cho một chuỗi domino sai lầm. Dấu hiệu thứ hai của việc bạn đang biến Forex thành cờ bạc đó là không đặt stop loss vì bạn nghĩ rằng biết đâu giá sẽ quay đầu. Thực sự cái tư duy này ấy, nó không phải là không có lý do đâu ạ. Thực chất ấy, giá của sản phẩm nó chỉ có đi lên hoặc là đi xuống thôi. Có nhiều cái giai đoạn chúng ta gọi thị trường là sideways, tức là thị trường đi ngang, nhưng mà thực chất thì nó vẫn có di chuyển lên xuống trong một cái phạm vi nhất định. Và trong nhiều trường hợp ấy, khi bạn thực hiện một cái lệnh mua hoặc là bán xong, lệnh của bạn bị âm, bạn giữ lệnh đủ lâu ấy thì thị trường nó cũng sẽ quay lại và làm cho cái lệnh đó hòa hoặc thậm chí là win. Nhưng không phải tình huống nào cũng vậy. Nếu bạn vẫn giữ cách giao dịch như thế này ấy, thì chỉ cần một trường hợp giá tiếp tục đi theo xu hướng mà nó đã di chuyển thôi thì tài khoản của các bạn sẽ không còn nữa. Không có cơ hội để giá quay đầu làm cho cái lệnh của các bạn được hồi lại. Dấu hiệu thứ ba đó là tăng khối lượng sau khi thua, hay còn gọi là gỡ lỗ. Hành động này giống như là bạn đang trả thù thị trường vậy. Bạn muốn nhanh chóng gỡ lại cái khoản thua của mình bằng cách là tăng khối lượng. Và ở đây, trên màn hình thì các bạn có thể thấy một cái tình huống. Trước đó thì trader này giao dịch một số những cái lệnh chỉ là một lót thôi. Ví dụ buy cái sản phẩm này là một lót này, cái sản phẩm vàng đây cũng là một lót này. Nhưng mà hai cái lệnh này nó bị âm và họ tiếp tục chuyển sang một cái sản phẩm khác. Và với cái sản phẩm USD CHF này thì họ đã giao dịch một cái khối lượng rất là lớn, đó là 60 lot. Đấy, nếu như mà cái lệnh này ấy, giá nó đi theo đúng xu hướng, tức là giá đi lên, bởi vì đây họ thực hiện lệnh buy mà, thì rất là nhanh chóng cái khoản thua lỗ ở hai cái lệnh phía trước này sẽ được bù lại, đúng không ạ? Nhưng ở đây các bạn thấy giá nó lại đi ngược xu hướng và cái phần âm của cái lệnh này nó tăng lên rất là nhanh. Đó thì các bạn chưa kịp gỡ lỗ thì cái khoản lỗ của các bạn nó đã được tăng lên rồi. Dấu hiệu thứ tư đó là giao dịch liên tục, ngay cả khi không có cơ hội rõ ràng. Thực tế giao dịch ấy thì một ngày trader vào nhiều lệnh không phải là điều hiếm gặp. Nó còn tùy thuộc vào cái phong cách giao dịch mà họ đang lựa chọn. Có thể là họ đang giao dịch theo phong cách scalping hoặc là day trading. Khi đó, một ngày họ có thể vào 5, 10 hoặc là thậm chí nhiều hơn 10 lệnh. Tuy nhiên, nếu như các bạn giao dịch theo phong cách swing trading thì một ngày các bạn có thể vào 1, 2 lệnh hoặc là thậm chí không vào lệnh nào cả.
Và trong cùng một cái phong cách giao dịch như thế thì lại còn tùy thuộc vào việc là cái cách lấy tín hiệu của trader ra làm sao nữa. Với mỗi cách lấy tín hiệu khác nhau thì chúng ta sẽ có được những cái cơ hội khác nhau. Tuy nhiên, bạn hãy nhìn lại xem, nếu như theo cách thức lấy tín hiệu của bạn, bạn chấp nhận giao dịch khi tín hiệu nó không rõ ràng thì chắc chắn đây là một cái tình huống rất là nguy hiểm rồi, đúng không ạ? Chúng ta quá hướng đến cái việc kiếm tiền nhanh mà bỏ qua những cái quy tắc giao dịch của chính bản thân mình. Dấu hiệu thứ 5 của việc biến Forex thành cờ bạc đó là mỗi lần mở lệnh, tim bạn đập nhanh hơn cả xem chung kết World Cup. Đây là cái lúc cho thấy rằng cảm xúc của bạn đang điều khiển quyết định giao dịch của bạn. Điều này có lẽ nó là một cái cảm giác mà hầu hết các trader mới đều gặp phải. Thậm chí khi bạn đã có nhiều kinh nghiệm rồi thì có thể là bạn vẫn đang gặp phải cái tâm lý này. Và trong trường hợp khi mà các bạn đã có kinh nghiệm rồi, các bạn vẫn gặp phải cái tâm lý này, có lẽ cái khối lượng giao dịch của các bạn đang để quá lớn. Bạn chưa quen với việc quản lý những cái khối lượng giao dịch lớn như vậy. Rất là lưu ý nhé. Khi mà bạn muốn nâng cấp tài khoản của mình từ tài khoản nhỏ sang tài khoản lớn thì bạn hãy làm quen trên những cái tài khoản demo trước. Và nếu như mà có muốn tăng khối lượng thì hãy tăng chậm thôi, tăng dần dần. Qua mỗi cái bước như thế các bạn làm quen rồi, các bạn mới chuyển lên một cái bước tiếp theo với một cái khối lượng lớn hơn. Thực tế, Forex nó chỉ là một công cụ để chúng ta có thể kiếm tiền thôi. Hãy tưởng tượng một con dao bạn có thể dùng để nấu ăn cũng có thể gây ra những cái điều nguy hiểm. Lỗi nó không nằm ở con dao mà nằm ở người sử dụng. Với Forex cũng vậy, thị trường nó không ép bạn all in, không ép bạn gấp thép, không ép bạn giao dịch liên tục. Đó đều là quyết định của trader cả. Forex chỉ là công cụ, chính cách sử dụng mới quyết định kết quả. Điểm khác biệt giữa trader và một con bạc nó không nằm ở việc cái lệnh giao dịch là thắng hay là thua, mà nó nằm ở quy trình. Các bạn tuân thủ quy trình, có thể là cái lệnh nó bị thua, nhưng về dài hạn thì các bạn sẽ win. Một trader chuyên nghiệp sẽ có kế hoạch giao dịch rõ ràng, có kế hoạch quản lý vốn, có nhật ký giao dịch và có thống kê kết quả, đánh giá hiệu suất. Một con bạc thì thường họ sẽ giao dịch theo linh cảm, theo may mắn, hy vọng, và khi lệnh bị thua lỗ thì họ sẽ cố gắng để gỡ lỗ nhanh. Và khi giao dịch như thế thì họ thường giao dịch theo cảm xúc, nghĩ rằng lần này chắc chắn win, và lúc này thì họ sẽ vào lệnh với khối lượng lớn. Đây là những cái điểm khác biệt rất lớn mà các bạn cần phải lưu ý. Có 3 nguyên nhân chính làm cho một người mới dễ biến Forex thành cờ bạc. Nguyên nhân thứ nhất đó là họ muốn làm giàu quá nhanh. Thứ hai đó là thiếu kiến thức nền tảng. Và thứ ba đó là tin rằng mỗi giao dịch phải thắng. Trong khi thực tế thì ngay cả với trader chuyên nghiệp vẫn có những lệnh thua. Điểm khác biệt đó là họ biết cách kiểm soát khoản lỗ của mình. Một khoản lỗ nhỏ nó là chi phí để chúng ta tham gia vào thị trường tài chính. Nhưng nếu như chúng ta để cái khoản lỗ đó là quá lớn thì lúc này chúng ta đã chuyển sang đánh bạc. Để bạn không biến Forex thành cờ bạc thì hãy nhớ 5 nguyên tắc. Thứ nhất đó là chỉ giao dịch khi có kế hoạch. Thứ hai đó là luôn đặt stop loss. Thứ ba là quản lý vốn chặt chẽ. Thứ 4 là ghi nhật ký giao dịch. Và thứ 5, chấp nhận rằng không có ai thắng 100% các lệnh giao dịch cả. Nếu bạn làm được điều này thì bạn đang giao dịch như là một trader, không phải như là một người đặt cược. Có lẽ câu hỏi đúng không phải là Forex có phải cờ bạc hay không, mà là bạn đang giao dịch theo cách của một trader hay là theo cách của một con bạc. Đây là câu hỏi mà mỗi người nên tự trả lời, bởi vì thị trường không quyết định điều đó, chính bạn mới là người quyết định. Hãy tưởng tượng có hai người cùng mở tài khoản Forex, cùng giao dịch một cặp tiền, cùng nhìn một biểu đồ, thậm chí cùng một cách lấy tín hiệu, nhưng kết quả sau một năm lại hoàn toàn khác nhau. Người thứ nhất thì vẫn còn tài khoản, đều đặn học hỏi, tiến bộ từng tháng, trong khi người thứ hai đã nạp tiền rất nhiều lần và luôn cho rằng thị trường quá khó. Điều gì tạo ra sự khác biệt ở đây ạ? Không phải vì người thứ nhất gặp nhiều may mắn hơn, mà vì họ tiếp cận Forex như là một nghề, trong khi người thứ hai tiếp cận Forex như là một trò may rủi. Thị trường là như nhau, nhưng cách bạn tham gia sẽ quyết định kết quả. Có một dấu hiệu rất dễ nhận biết rằng bạn đang dần biến Forex thành cờ bạc, đó là mọi quyết định đều được đưa ra dựa theo cảm xúc. Khi bạn thấy giá tăng mạnh, bạn sợ lỡ cơ hội và bạn thực hiện ngay một cái lệnh mua. Và chẳng may thua một lệnh, bạn sẽ muốn gỡ ngay, tiến hành một lệnh mua tiếp theo. Một tình huống khác có thể là bạn thắng vài lệnh liên tiếp, bạn tự tin quá mức và bạn tăng khối lượng giao dịch. Nếu như mà bạn để ý thì bạn sẽ thấy trong những cái tình huống này, người ra quyết định không còn là kế hoạch giao dịch mà là cảm xúc. Trader chuyên nghiệp cũng có cảm xúc, nhưng họ không để cảm xúc cầm lái, họ để kế hoạch cầm lái, đó là sự khác biệt rất lớn. Có một điều rất dễ khiến người mới hiểu sai, đó là một giao dịch có lợi nhuận không đồng nghĩa với một quyết định đúng. Ví dụ, bạn vào một lệnh mà không phân tích, bạn đặt stop loss không quản lý vốn nhưng giá lại đi đúng hướng. Khi đó bạn sẽ có lợi nhuận. Liệu điều đó có chứng minh rằng cách giao dịch của bạn đúng hay không ạ? Chưa chắc, đúng không ạ? Đó có thể chỉ là may mắn. Ngược lại, có những cái giao dịch bạn phân tích rất là đầy đủ, tuân thủ kế hoạch, quản lý rủi ro đúng, nhưng thị trường vẫn đi ngược và bạn bị stop loss. Tuy nhiên, đó vẫn là một giao dịch tốt nhé. Bởi vì lúc này bạn đã làm đúng quy trình. Trader chuyên nghiệp đánh giá chất lượng quyết định không chỉ nhìn vào kết quả của một lệnh.
Tôi muốn giới thiệu đến các bạn 3 câu hỏi giúp bạn biết rằng mình đang là một trader hay là một con bạc. Và trước mỗi giao dịch thì bạn nên tự đặt cho mình những cái câu hỏi này. Câu hỏi thứ nhất đó là tại sao mình vào lệnh? Nếu câu trả lời đó là em thấy giá chắc tăng thì có lẽ bạn cần phân tích thêm. Một lệnh giao dịch nên có tiêu chí vào lệnh cụ thể. Hãy xem checklist tiêu chí đã thỏa mãn hay chưa trước khi vào lệnh. Câu hỏi thứ hai đó là nếu giao dịch này thua thì mình sẽ mất bao nhiêu? Nếu như bạn không biết câu trả lời là như thế nào thì có nghĩa là bạn đang chưa quản lý rủi ro. Và bạn cần biết rằng quản lý rủi ro nó là một kỹ năng mà mọi trader cần phải có. Bạn cần phải nghiêm khắc thực hiện các cái nguyên tắc quản lý rủi ro. Bởi không ai biết trước chắc chắn rằng thị trường sẽ di chuyển như thế nào. Cho nên bạn cần phải có một cái sự kiểm soát rất là chặt chẽ về cái rủi ro này. Câu hỏi thứ ba đó là nếu giao dịch này thắng, mình có tiếp tục tuân thủ kế hoạch hay là không? Hay là mình sẽ tăng khối lượng vì quá tự tin? Điều này nó cũng sẽ rất là nguy hiểm nhé. Thực tế thì thị trường nó không quan tâm là trước đó bạn đã thắng hay là thua. Nó chỉ biết di chuyển theo cái xu hướng mà nó nên đi. Cho nên nếu như mà bạn tăng khối lượng và chẳng may thị trường nó lại đi ngược với cái xu hướng mà các bạn đã giao dịch thì có thể là chỉ sau một lệnh thôi các bạn đã bị mất hoàn toàn cái số lãi trước đó các bạn đã đạt được. Thậm chí các bạn có thể mất nhiều hơn, âm vào cái phần vốn của các bạn. Có một mô hình rất đơn giản nhưng lại giúp rất nhiều trader đi đúng hướng, đó là mô hình 3 chân kiềng. Nếu như bạn có xem một số những cái video khác ở trên kênh thì có lẽ bạn đã gặp cái trường hợp mà tôi giới thiệu về mô hình 3 chân kiềng này rồi. Tôi lặp đi lặp lại nó bởi vì đây là một cái nội dung rất là quan trọng mà trader cần phải biết. Nó là yếu tố giúp bạn trở thành một trader chuyên nghiệp. Chân thứ nhất trong 3 cái chân kiềng đó là phương pháp. Bạn cần biết khi nào nên vào lệnh, khi nào nên đứng ngoài. Chân thứ hai đó là quản lý tâm lý. Bạn phải chấp nhận rằng không có chiến lược nào thắng mọi giao dịch. Không để mình rơi vào tâm lý FOMO, không gỡ lỗ, không giao dịch vì tức giận. Và chân kiềng thứ ba đó là kỷ luật. Bạn có kế hoạch giao dịch rồi thì phải làm đúng kế hoạch. Đặt stop loss rồi thì không xóa. Giới hạn rủi ro thì không tự ý thay đổi. Nếu thiếu một trong 3 yếu tố này thì Forex rất dễ biến thành một trò đỏ đen. Khi cả 3 chân kiềng này được duy trì thì bạn đang từng bước xây dựng tư duy của một trader thực thụ. Sau tất cả, có lẽ điều đáng nhớ nhất ở đây không phải là Forex có phải là trò chơi cờ bạc hay không, mà là thị trường không quyết định bạn là trader hay là một con bạc. Chính cách bạn hành động mới quyết định điều đó. Mỗi lần vào lệnh, bạn đều có quyền lựa chọn giao dịch theo kế hoạch hay là theo cảm xúc, lựa chọn bảo vệ tài khoản hay là mạo hiểm tất cả, lựa chọn học hỏi hay là chỉ hy vọng vào may mắn. Thị trường không ép bạn chọn, nhưng kết quả cuối cùng sẽ phản ánh lựa chọn của bạn. Vậy Forex có phải là cờ bạc hay không ạ? Câu trả lời là không. Forex là một thị trường tài chính, nơi giá được hình thành bởi cung và cầu, dòng tiền, tin tức kinh tế và hy vọng của hàng triệu người tham gia. Nhưng nếu bạn giao dịch mà không có kiến thức, không có kế hoạch, không quản lý vốn, không kiểm soát cảm xúc, thì chính bạn đã biến hoạt động giao dịch của mình thành một trò đỏ đen. Hãy nhớ, điều khác biệt giữa một trader và một con bạc không nằm ở nền tảng giao dịch, không nằm ở cặp tiền, cũng không nằm ở số vốn, mà nằm ở cách ra quyết định. Muốn thành công lâu dài, hãy xây dựng 3 nền tảng quan trọng. Một câu nói rất đáng suy ngẫm. Thị trường không lấy tiền của bạn vì bạn giao dịch Forex. Thị trường lấy tiền khi bạn giao dịch mà không có sự chuẩn bị. Vì vậy, đừng quá vội tìm kiếm một cái chiến lược giúp bạn thắng thật nhiều. Hãy dành thời gian xây dựng tư duy đúng, học cách quản lý rủi ro, rèn luyện kỷ luật và kiên nhẫn tích lũy kinh nghiệm. Khi đó thì bạn sẽ không còn hỏi Forex có phải là cờ bạc không, mà sẽ biết cách để bản thân không bao giờ giao dịch như là một con bạc. Trên đây cũng là toàn bộ nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu video hôm nay giúp bạn hiểu rõ hơn sự khác biệt giữa Forex và cờ bạc, cũng như là nhận ra đâu là những hành vi dễ biến việc giao dịch thành một trò may rủi, hãy nhấn like để ủng hộ kênh Tự học Forex nhé. Đừng quên subscribe kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những video về Forex từ cơ bản đến chuyên sâu, giúp bạn có một hành trình bền vững trên thị trường này. Bạn có ý kiến gì về nội dung, hãy bình luận bên dưới video để chúng tôi biết nhé. Nếu bạn muốn giao dịch Forex mà chưa đăng ký tài khoản giao dịch, thì hãy tìm đến đường link mở tài khoản trên sàn Xnet mà tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc là trong phần mô tả của video này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn luôn giữ được sự tỉnh táo, kỷ luật và từng bước trở thành một trader chuyên nghiệp. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Tự học Forex.